Em này là vàng Pro sao anh em nhé. Mã là D900. Hiện giờ thì em đang nhận được khoảng 15 em này. Thì có mấy cái tình trạng lỗi này. Em này thì như cái đoạn clip đầu thì em đã quay cái lỗi của nó. Chính là khi mà bật máy lên khởi động, thứ nhất là tốc độ đếm rất là chậm nhé. Đó, chậm, và khởi động xong được lên cái màn hình chính ý, thì là nó sẽ bị liệt toàn bộ phím, không phải là do khóa phím đâu. Em này thì rất hay bị khóa mật khẩu từ bên kia. Đấy, chạy rất là chậm và không bấm được các cái phím để mở phím, cũng như là không có nhạc nhé. Và chỉ để một chút xíu là nó sẽ bị ghi là chữ OSP và có chữ error đằng sau, hiện tượng ấy treo. Đó, thì đã fix được ok rồi nhá, đã có nhạc này. Còn một số em thì bị khóa phím, và một số em thì đang bị mất nhạc, và em đang xử lý dần dần để giả cho anh em. Khoảng 14-15 em. Còn riêng hai em này bị treo nhá. Giờ đã xử lý ok rồi. Em dưới thì em đang kết nối sẵn phần mềm này. Đó, lỗi này là một trong những cái lỗi khá là phổ biến của con D900 thương hiệu Pro sao. 6712 2567 lên. Anh em mà ghi lỗi là bị treo. Ok anh em nhé.